Rồi, xin mến chào tất cả quý vị và các bạn. Chào mừng tất cả quý vị và các bạn đã quay trở lại với chương trình Bài học tâm huyết. Và cái chủ đề của cái bài kỳ này, tôi sẽ mang đến cho các bạn một cái bộ sưu tập 3 điều có thể gọi là rất là nhỏ, 3 bài học nhỏ xíu à. Nhưng khi mà tôi biết 3 bài học này á, nói thiệt các bạn á, cái cảm giác đúng như cái tiêu đề mà các bạn đang thấy luôn á, sáng mắt ra thiệt luôn á. Khi mà tôi chiêm nghiệm, tôi ngẫm nghĩ về 3 cái bài học này á, phải gọi là cực kỳ tâm đắc và gật gù và phải nói là sướng luôn, sướng rơn luôn đó các bạn, thiệt. Và tôi hy vọng là các bạn xem xong cái bài này, các bạn cũng sẽ có cái cảm giác như tôi. Đó là mọi thứ nó sáng trưng giống như là vitamin C sáng mắt ra vậy. Thôi, không để các bạn chờ lâu nữa, chúng ta vào liền luôn cái bài học số 1 các bạn nha. Rồi, hello các bạn, đây là cái liều vitamin C đầu tiên. Cái bài học đầu tiên để chúng ta cảm thấy là mình sáng ra, mình nhận ra nhiều thứ các bạn. Thực ra cái bài học này á, tôi học được từ cách đây khá lâu rồi. Có thể là cũng cả chục năm á. Và nó tác động đến tôi cho tới tận bây giờ các bạn. Và bây giờ tôi nghĩ là cái bài học này nó cũng không có lỗi thời đâu. Thậm chí là bây giờ nó càng đúng hơn so với 10 năm về trước. Vậy thì bài học này là gì? Tôi đã tính lui rất là nhiều khi mà tôi giảng cái phần số 1 này. Và tôi nghĩ là cái cách tiếp cận mà tốt nhất đối với khán giả của tôi á, để mà thẩm thấu tốt nhất cái nội dung này, đó là thông qua một câu chuyện đi. Đó là cách tốt nhất. Thì bây giờ tôi sẽ kể cho các bạn nghe một câu chuyện ha. Và tôi tin chắc là sau khi các bạn nghe xong câu chuyện này thì các bạn sẽ 100% thẩm thấu hết cái nội dung và cái triết lý đằng sau cái bài học. Ok, vậy thì câu chuyện bắt đầu ha. Số là ở một cái miền quê nọ có 2 anh, tên Tý và tên Tèo. 2 anh này gần như là kỳ phùng địch thủ các bạn. Có nghĩa là giỏi xem nhau và rất là cầu tiến. Đương nhiên thì anh Tèo giỏi hơn anh Tý chút xíu các bạn. Lúc nào cũng vậy, hai người này giống như một 9 một 10 ấy, nhưng mà anh Tèo thì là 10, anh Tý là 9. Thế thì anh Tý, ảnh thấy cái sự giỏi giang của anh Tèo, ảnh ghét lắm. Thế là ảnh mưu đồ, ảnh nghĩ ra cái cách để ảnh hại anh Tèo. Đương nhiên là làng quê đó họ cấm bạo lực, họ không cho đánh nhau này nọ, nên là anh Tý ảnh phải nghĩ ra một cái cách nào đó để hại anh Tèo một cách hợp pháp, để mà anh Tèo trở nên thân tàn ma dại, sa sút, để mà anh Tý ảnh vươn lên. Đó, ảnh ghét anh Tèo lắm. Thế thì ảnh bắt đầu ảnh nghĩ tới cái điều đầu tiên là một ngày đẹp trời, ảnh mang cho anh Tý những cái món ăn rất ngon, rất là ngọt ngào. Nào là kẹo, nào là nước ngọt, nói chung là rất nhiều các loại thực phẩm đồ uống mà bỏ rất nhiều đường. Ảnh tới ảnh tặng cho anh Tèo, ảnh nói: Tèo ơi, mình quý bạn lắm á, mình tặng bạn những cái này nè, bạn ăn đi, bạn uống đi, mình tâm sức lắm mình cho Tèo đó. Đó, Tèo thấy Tèo cảm kích các bạn. Thế là Tèo ăn riết Tèo nghiện đường luôn các bạn. Bây giờ Tèo rất là hảo ngọt. Đó, nhưng có một cái điều, cái sự thâm thúi trong cái món quà mà Tý mang cho Tèo đó là đồ ăn bỏ rất nhiều đường, nên càng ngày Tèo càng thừa cân, càng ục ịch. Và đặc biệt là khi mà ăn quá nhiều đường á, cái đường huyết nó tăng lên á. Thành ra Tèo càng ngày càng dễ rơi vào cái trạng thái đó là khó chịu, bồn chồn, lo lắng do bị tăng đường huyết. Và cái năng lực suy nghĩ và làm việc của Tèo càng ngày càng giảm. Trời ơi, Tý thấy Tý vui gì đâu, Tý khoái, sướng rồi, cơ hội để mình vượt qua nó được rồi. Nhưng Tý rất là thâm hiểm các bạn. Tý chưa dừng ở đó. Một ngày đẹp trời, Tý đi lên thành phố mua một cái điện thoại về và tặng cho Tèo. Và Tý nói với Tèo nè Tèo, mình thương bạn lắm, mình tặng bạn thêm một cái món quà nữa, đó là cái điện thoại nè. Tèo nói là thôi trời ơi, mình không có quen xài mấy cái này đâu, mình ở quê mà. Nhưng mà Tý nói cái này hay lắm, cài thử đi, cài cho bạn nè, Facebook nè, TikTok nè, Instagram nè, rất là nhiều thứ, chơi thử đi. Nè, mình chỉ bạn follow mấy cái page này nè, nè, mấy cái bay này hàng ngày nó hay đăng mấy cái nhảm lắm, nó hay đăng những cái mà khó chịu lắm. Tèo, mỗi ngày bạn vô bạn chửi nó cho mình, bạn vô bạn hăng máu, bạn dứt nó cho mình, bạn chứng minh cho nó biết là nó ngu như thế nào. Tèo, mình thấy bạn rất giỏi và bạn đừng có phí cái năng lực của bạn. Hàng ngày bạn vô đó bạn comment, bạn chửi bánh nóc đó cho mình. Cái Tèo nghe là theo các bạn. Trời ơi, cuối cùng hết ngày nào Tèo cũng lên mạng cãi lộn, Tèo cũng lên mạng lướt Facebook và Tèo chơi cả ngày luôn. Không chịu làm gì. Trời ơi, Tý ngồi trong bóng tối nhìn ra, mày trúng kế tao rồi con ơi, mày trúng kế tao rồi, mày không có làm được trò trống gì đâu con ơi. Bạn thấy Tý ác không? Tý rất là dã tâm. Càng ngày Tèo càng tụt lại và Tý càng ngày càng đi xa. Nhưng Tý chưa dừng ở đó các bạn. Không nhận thằng này nó thâm thiệt luôn á. Tý quyết định nói là: ê Tèo, sao nhà của bạn nóng quá, không ấy bạn để dành tiền bạn mua cái máy lạnh đi, rồi bạn mua cái ghế êm đi, bạn ngồi bạn làm việc.
ngồi làm việc từ sáng tới chiều một chỗ để khỏi nóng nực. Tèo nghe cũng có lý. Nói thời thằng bạn này tốt cho mình quá ta. Nó vừa tặng mình bánh kẹo, rồi nó tặng mình cái điện thoại, rồi giờ nó còn đề nghị mình lắp máy lạnh vô cho mát nữa, mà mua cái ghế êm nữa. Thế là Tèo thấy cũng có lý. Tèo hay á. Bắt đầu gắn máy lạnh, đóng kín cửa hết. Và Tèo ngồi mỗi ngày ở cái chỗ đó hầu như là 12, 14, 16 tiếng ngồi một chỗ không đi đâu hết. Cái tự nhiên một ngày đẹp trời Tèo bị cong vẹo cột sống, Tèo bị đau cơ, Tèo cảm thấy mệt mỏi á. Ủa sao lúc này sức khỏe mình nó xuống dữ ta, mình không biết tại sao luôn á. Thấy mình cũng lành mạnh mà ta. Đó, rồi chưa hết tí còn nói là ê, mình thấy bạn rất là hợp với buổi tối á, bạn chắc là không hợp ban ngày đâu thôi. Mấy bạn thức khuya đi, khuya vui lắm, khuya chat có nhiều hot girl ở trên mạng vui lắm, bạn lên đó chơi cho vui. Trời ơi, ngủ chi sớm, trời ơi, đừng có ngủ làm gì đó. Thế là Tèo cũng nghe theo các bạn. Và điều gì đến một ngày đẹp trời, 2 phiên bản thằng Tí càng ngày nó càng phát triển, vì nó thâm hiểm mà, nó gài Tèo mà, càng ngày nó càng đi lên. Còn Tèo thân tàn má dại trở thành một người tầm thường với cái đống hộ lốn của mình. Vậy thì câu chuyện ở đây ý nghĩa là gì các bạn? Rất nhiều người trong chúng ta có thể đã từng là Tèo đó. Chúng ta đang ở trong một cái sự bị hủy hoại và đôi khi chúng ta không nhận ra. Bạn thừa biết mà. Đương nhiên nếu mình đặt mình là Tèo thì mình không thấy được vấn đề. Và tôi nghĩ là hay nhất là hãy trung lập và khách quan nhìn vào thằng Tí nó hại thằng Tèo. Thì các bạn sẽ thấy cái kết quả của Tèo rất dễ thấy. Vậy thì tất cả chúng ta sáng mắt ra và nhận thức về cái kết cuộc không được đẹp của Tèo là một cái rất sâu sắc. Vì nếu chúng ta không cẩn thận, số phận của chúng ta có thể giống như Tèo đó. Tôi đã chỉ quá nhiều cách về lối sống, về cách sử dụng mạng xã hội, sử dụng điện thoại, cách cai nghiện điện thoại, cách ngủ, rất nhiều. Tôi tin rằng đó là những thứ chúng ta cần rèn luyện và nỗ lực để đừng rơi vào cái kết cuộc như Tèo. Cái chỗ này có thể các bạn sẽ phát hiện ra thêm nè. Đôi khi trong các bạn vừa có Tí vừa có Tèo. Cái phần thằng Tí nó hàng ngày nó hãm hại thằng Tèo. Hai cái đó là cùng trong bạn đó. Bạn phải nhớ cái chuyện đó. Và các bạn phải thực sự cố gắng rèn luyện về lối sống hàng ngày để thoát khỏi cái viễn cảnh cực kỳ tồi tệ như thằng Tèo. Vì chắc chắn các bạn sẽ rớt vào cái hoàn cảnh đó nếu các bạn không cố gắng thoát ra khỏi những thứ cám dỗ mà thằng Tí mang cho thằng Tèo. Thật sự, cái câu chuyện về cách hại người ở cái phần số 1 này tôi sẽ không nói thêm nữa. Tôi để một chút khoảng trống cho các bạn chiêm nghiệm, và tôi tin rằng khi các bạn càng chiêm nghiệm sâu thì các bạn sẽ thấy được rất nhiều vấn đề trong cuộc sống của bạn và cách để thoát ra khỏi nó. Ok ha, đó là bài học số 1. Rồi, hello các bạn, đây là cái bài học số 2. Một cái liều vitamin C cũng thuộc dạng liều mạnh á. Và cái trạng thái trí não của chúng ta khi mà biết cái điều này so với khi chưa biết thì nó hoàn toàn trái ngược nhau. Nó hoàn toàn thay đổi các bạn. Ít nhất là nó xảy ra với cái trạng thái trí não của tôi nha. Quên nữa, tôi chỉ nói tôi thôi. Và tôi hy vọng các bạn sẽ cảm thấy giống tôi. Vậy thì cái bài học thứ 2 này là gì? Có bao giờ các bạn tự hỏi một cái điều như thế này chưa? Chúng ta học hỏi để làm cái gì? Có bao giờ các bạn thắc mắc là ai cũng kêu các bạn học, nhưng tóm lại học làm gì nhỉ? Đúng không? Rất nhiều người trong chúng ta không thấy một cái lý do nào cả để có thể ai đó nói, và kể cả tôi nói, là học giúp ích cho thành công. Học không phải là chắc chắn thành công, nhưng học giúp ích cho thành công. Nhưng các bạn sẽ cảm thấy điều đó nó mơ hồ, đúng không? Và cảm thấy nó mơ hồ quá nên tôi cũng không có hứng thú để mà tôi học nữa. Vậy thì cái bài học sáng mắt thứ 2 này tôi sẽ cho các bạn một cái lý do về việc một người tại sao nên tự học, và cái sự khác biệt trong từng ví dụ thực tế giữa cái cách ứng xử của một người có tự học và một người không có tự học nó khác nhau như thế nào. Thì bây giờ tôi sẽ chia sẻ và lý giải cho các bạn thấy. Bây giờ mình nói tới cái câu trả lời vì sao nên học đầu tiên ha. Có rất nhiều lý do để học, và một trong những lý do sáng mắt nhất đó là chúng ta học để biết những điều mình không biết. Tôi nói thiệt, nghe qua thì chưa có ép phê đâu. Tôi giải thích phát các bạn biết ép phê, nhưng mà các bạn làm ơn nhớ cái khúc ngắn này giùm tôi nha. Học để biết mình không biết cái gì. Rất là quan trọng và sâu sắc luôn á. Tôi lấy các bạn một cái ví dụ về một cái niềm tin cũ của tôi trước khi mà tôi biết tự học. Hồi xưa khi mà tôi ra đời á, tôi luôn luôn nghĩ sự quen biết, sự giúp đỡ, người này chơi với người kia hoàn toàn là do ngẫu nhiên. Khi mà mình muốn kết thân với một người nào đó thành công á, mình cảm thấy không ai giúp mình được. Giống như các bạn đang khởi nghiệp đi. Các bạn đang khởi nghiệp và các bạn thấy là mình không quen biết ai hết. Về cái lĩnh vực pháp lý mình cũng không quen biết ai. Về kinh phân phối, marketing cũng không quen biết ai. Rồi không có thầy, không có người cố vấn để mà giúp đỡ mình, chỉ mình đường đi nước bước.
Rồi mình muốn đưa sản phẩm mình lên mấy cái kệ siêu thị, mình cũng không quen biết ai trong cái siêu thị đó để mà nhờ họ bán giùm sản phẩm. Nói chung là thân cô thế cô, không quen biết ai cả. Và mình nhìn những người mà họ có những cái mối quan hệ quen biết á, mình cảm thấy tức lắm, mình cảm thấy ganh ghét lắm. Mấy quỷ này hơn, mấy quỷ này nó thành công chẳng qua nó quen người ta thôi, nó quen với người này người kia giúp đỡ nó thôi, chứ mà nó cũng chả có tài cán gì đâu. Đó là niềm tin của tôi trước khi mà tôi có khả năng tự học. Niềm tin cụ thể là sự quen biết mối quan hệ là ngẫu nhiên, là do hên, là do may mắn. Nhưng sau khi mà tôi tự học, đặc biệt là tôi học rất nhiều về kinh doanh, học rất nhiều về cái cách vận hành trong cái cuộc chơi đó, thì tôi nhận ra một điều như thế này nè các bạn. Cảm ơn sự học, vì sự học đã cho tôi biết được một cái điều tôi không biết. Đó là cái gì? Quen biết là một sự xây dựng các bạn. Người ta hay dùng cái cụm từ là thiết lập mối quan hệ. Đây là một cái cụm từ rất là hay, và tôi hoàn toàn đồng ý với cái cụm từ này. Bạn muốn quen biết, bạn phải thiết lập, bạn phải học về xây dựng mối quan hệ, bạn phải học về cách cho đi, cách để người ta thấy bạn có giá trị và họ sẵn lòng hợp tác với bạn. Cái đó bạn phải học. Bây giờ tôi nói thiệt, có thể các bạn chưa biết tóm lại là làm như thế nào để quen với người A, người B, người C. Đừng quan trọng, cái đó có thể học được sau. Nhưng cái bước đầu tiên và cơ bản và để sáng mắt ra là phải có cái niềm tin. Đó là mối quan hệ, sự quen biết không xảy ra ngẫu nhiên đâu, mà nó là sự xây dựng, sự học hỏi để xây dựng. Và hãy xem cái việc thiết lập mối quan hệ, cái cách để quen những người mà bạn cần quen trong xã hội này, nó phải là sự học hỏi và sự rèn luyện. Hãy xem thiết lập mối quan hệ giống như là một cái môn học vậy, và bạn có trách nhiệm phải học và đạt loại giỏi cái môn đó. Đó là một cách mình thay đổi niềm tin của mình đó. Đương nhiên là thời gian của cái bài này không đủ để tôi hướng dẫn các bạn những cái kỹ thuật, kiến thức cũng như là kinh nghiệm để thiết lập mối quan hệ, thì thôi để những bài khác đi. Còn cái bài này á, tôi chỉ đang muốn nhắm vào một cái gọi là cái niềm tin của các bạn đó. Cái niềm tin của chúng ta trước và sau khi tự học nó hoàn toàn khác nhau các bạn, nó hoàn toàn khác nhau. Tôi nói thiệt, không có sự học mình tin là lạc sai lầm rất nhiều. Còn sau khi có sự học, cho dù đó là lý thuyết, thì ít nhất bạn biết được những gì bạn không biết, thì cái đó cũng là một thành công rồi. Và thưa quý vị và các bạn, những khóa học, những video, những cuốn sách dạy về cách thiết lập mối quan hệ nằm đầy hết ở trên thị trường, ở ngoài nhà sách các thứ. Nếu bạn muốn học, bạn đi tìm để học, thì bạn sẽ được học từ những người rất là giỏi và đứng đầu trong cái lĩnh vực đó. Tôi nói thiệt, không thiếu đâu. Quan trọng là các bạn có sẵn sàng tự học hay không thôi. Đó là sự tuyệt vời của sự học đó. Học để biết những gì mình không biết. Một cái ví dụ thứ hai về cái việc thay đổi hoàn toàn niềm tin của cái việc học để biết những gì mình không biết là gì? Đó là những cái bệnh đó các bạn. Có bao giờ các bạn nghĩ mình mắc bệnh là do số phận của mình không? Đó là niềm tin khi mình chưa có tự học. Đương nhiên có những trường hợp di truyền như vậy thật các bạn, nhưng chúng ta sẽ nói chuyện bằng cái tỷ lệ cao, chứ chúng ta không thể nào tranh luận với nhau bằng những cái thiểu số, những cái trường hợp cá biệt được. Chúng ta phải nói có một cái cơ sở. Thế thì các bạn biết, nếu mà các bạn có chủ động tìm hiểu về y học, kể cả y học cơ bản, thì các bạn sẽ không bao giờ tin rằng bệnh tật là do số phận, mà nó nằm ở một cái lý do khác các bạn. Và một trong những cái cách phải gọi là giải thích và làm sáng tỏ cái đầu của tôi về bệnh tật, đó là từ một cái định nghĩa của một bác sĩ người Nhật. Và bác sĩ này sống hơn 100 tuổi các bạn, sống rất thọ, và là một trong những người rất ảnh hưởng trong y khoa của Nhật Bản. Đó là bác sĩ Hinohara Shigeaki. Xin lỗi về tiếng Nhật của tôi ha, nhưng mà các bạn có thể thấy cái tên của bác sĩ ở trên màn hình. Thì bác sĩ này nói một cái định nghĩa rất tuyệt vời luôn. Những cái bệnh mà chúng ta cứ nghĩ là do số phận, kiểu như cao huyết áp, đột quỵ, rồi xơ cứng động mạch, thậm chí là ung thư, thực ra đó là những bệnh do thói quen sinh hoạt. Bệnh do thói quen sinh hoạt, mấy chữ này thôi, và làm cho tôi thay đổi hoàn toàn cái góc nhìn của tôi về bệnh tật. Những bệnh này do thói quen sinh hoạt, có nghĩa là mình gây ra cho mình. Mình gây ra cho mình. Trời ơi, tôi cảm ơn vô cùng các bạn. Đó là sự học mang lại. Vì nếu mình không học, mình cứ nghĩ đó là số phận. Nhưng không. Nhiều khi rất nhiều trường hợp là do thói quen sinh hoạt của mình. Mình ăn như thế nào, mình sống như thế nào, mình ngủ như thế nào, cảm xúc hàng ngày của mình như thế nào, để rồi một lúc nào đó nó tích tụ lại thành những bệnh tật. Đúng không? Đôi khi mình nhìn cuộc sống này nên nhìn dưới cái góc nhìn là nhân quả các bạn. Các bạn nhìn thấy một kết quả và các bạn không giải thích được, các bạn sẽ luôn gắn cho nó với những thế lực siêu nhiên, do trời, do đất, do ABC gì đó. Nhưng nếu các bạn có sự tự học, các bạn sẽ nhìn thấy cái nhân của nó đó. Nhìn thấy cái nhân của nó là gì? Điều gì tạo ra cái kết quả này? Và hóa ra rất nhiều bệnh tật của chúng ta là từ thói quen sinh hoạt. Và hãy nhớ lại cái câu chuyện ban đầu đi. Hãy nhớ lại cái điều số 1, cái điều sáng mắt số 1 tôi nói với các bạn đó. Đó thực ra cũng là câu chuyện nhân quả đó. Một ngày bạn nạp thiệt là nhiều đường vô người các bạn đi. Nạp thiệt là nhiều muối, ăn thật là nhiều thịt đỏ. Đừng có vận động gì cả, thức khuya liên tục cho tôi.
Và đặc biệt là hãy đặt mình vào những cái trạng thái lúc nào cũng giận dữ, lên mạng cãi lộn hàng ngày cho tôi. Bạn nhìn đi, đó là cái nhân đó. Rồi cái quả rất là dễ đoán. Thành ra, tất cả chúng ta đều phải tâm niệm về sự học. Học đi, học để biết những gì mình không biết. Nếu bạn hỏi bây giờ, tóm lại là biết cái gì thì tôi không biết. Bạn học đi, rồi bạn sẽ vô tình chạm lấy những kiến thức có thể là nhỏ nhặt vụn vặt, nhưng nó sẽ thay đổi vĩnh viễn cái niềm tin của bạn. Và bạn sẽ hướng đi tiếp tới những cái điều tích cực. Đó là phần thưởng lớn lắm luôn của sự học. Nên bây giờ đọc sách được thì cứ đọc. Rồi học video, học qua podcast, học qua audiobook, tất cả những thứ mà có ích cứ học đi. Không bao giờ phí đâu các bạn. Không bao giờ phí đâu. Nếu học vẫn chưa thấy có gì vui thì cứ kiên trì đi. Thiệt, không bao giờ phí những cái đó đâu ha. Đó là bài học số 2. Rồi, mến chào tất cả quý vị và các bạn. Chúng ta đã tới với cái bài học số 3, bài học vitamin C số 3, và cũng là cái bài học cuối cùng của cái bài ngày hôm nay. Sau khi mà dành rất nhiều tâm sức, tâm huyết cũng như là năng lượng vào cái bài số 1 và số 2 á, thì bài số 3 này tôi sẽ ráng làm cho nó thật ngắn gọn thôi ha. Tôi sẽ chọn lọc một cái điều cũng đơn giản thôi. Bây giờ tôi hỏi các bạn nè, các bạn xài Facebook á, thì các bạn thấy cái câu nào mà nó quen thuộc nhất khi mà các bạn xài Facebook? Một trong những cái câu quan trọng nhất để tôi nói thử coi có trùng với các bạn không ha. Bạn đang nghĩ gì? Đúng không? Bạn vô Facebook, ở cái mục post status á, bạn đang nghĩ gì? Và ở một cái nơi thứ hai, tuy là không có cái chữ bạn đang nghĩ gì, nhưng chúng ta cũng rất dễ viết ra những điều mình suy nghĩ. Đó là cái mục comment. Một comment và cái mục post status là hai cái mục chúng ta thường xuyên viết những gì mình đang nghĩ gì, đúng không? Và với kinh nghiệm của tôi á, thực ra tôi thấy viết mấy cái đó ít vui thì còn được, nhưng mà viết nhiều quá thì nó không có thú vị gì đâu, chán lắm các bạn. Bây giờ tôi đề nghị các bạn một cái điều này nè, coi thử coi nó có sáng mắt không ha. Mình bớt, thậm chí là mình ngưng viết cái việc mình đang nghĩ gì ở cái ô post trạng thái hay là ô comment ở trên Facebook đi, mà thay vào đó nha, cái nội dung đó hãy thử post lên Google coi. Viết vô cái ô tìm kiếm của Google đó, bạn sẽ thấy điều thần kỳ xảy ra với cuộc sống của bạn nếu bạn làm điều này thường xuyên, và nếu bạn có thói quen làm nó thường xuyên và bạn luôn nhớ làm nó thường xuyên, nó thay đổi hoàn toàn cuộc sống của các bạn luôn. Để tôi giải thích các bạn nghe. Khi các bạn viết những gì mình suy nghĩ ở trên Facebook á, ở trên cái ô status và cái ô comment á, thực ra bạn viết như vậy, vấn đề sẽ luôn vẫn còn là vấn đề. Vấn đề chỉ là vấn đề thôi, chưa có hay ho gì hết. Nhưng nếu bạn gõ lên Google thì sao? Lúc này vấn đề sẽ biến thành giải pháp. Ví dụ, làm sao để hết buồn? Bạn đang nghĩ gì? Bạn đang nghĩ trong đầu là làm sao để hết buồn, đúng không? Đừng có viết cái đó lên Facebook, đừng viết đó lên trên comment. Vì rất có thể người ta không care tới bạn đâu, và vấn đề sẽ hoàn toàn là vấn đề. Chưa tính là nhiều khi có mấy đứa bạn đâm ban, nó vô làm mình khó chịu nữa. Vì sự an toàn của bản thân, đừng gõ lên Facebook, hãy gõ lên Google đi, gõ vô cái ô tìm kiếm á. Buồn thì phải làm sao? Buồn thì phải làm gì? Và phần thưởng của cái việc đổi cái chỗ gõ, cái việc mình đang nghĩ gì, đó là nó sẽ liệt kê ra ở trên Google 10 kết quả hướng dẫn bạn cách để hết buồn. Tôi phát hiện ra cái điều này và tôi phải gọi là tôi rất nỗ lực rèn luyện bản thân mình để sống theo nó. Hồi xưa đó các bạn, khi mà mới chơi Facebook đó, tôi hay có cái kiểu mà hay post ủy mị rồi yếu đuối này nọ rồi đó các bạn. Nói chung là thể hiện á, để kiếm được cái sự đồng điệu, thương cảm, thậm chí là thương hại từ những người bạn của mình trên Facebook. Và mình ngồi đó mình chờ coi có bao nhiêu like, có bao nhiêu người vô động viên mình. Kết quả là gì? Hụt hẫng, không có được gì hết. Nhiều khi còn có người vô nói mấy câu mà muốn ứa máu. Và không biết sao trời xui đất khiến các bạn. Tôi nhận ra được một cái nơi tốt hơn để viết ra những suy nghĩ của mình, Google Search. Và lần nào cũng vậy, viết ra và đọc những cái kết quả. Sau đó tôi thấy đỡ rất nhiều các bạn. Và cái này nó không dừng lại ở bất kỳ chủ đề gì hết. Bạn có thể gõ những cái câu đơn giản trong não của bạn đang suy nghĩ. Ví dụ như tôi thích trồng cây. Cứ gọi lên Google đi, bạn sẽ càng ngày càng phát triển lên. Vì có rất nhiều thứ hay ho chờ các bạn. Rồi sao nữa? Làm sao để kiếm tiền trong mùa dịch chẳng hạn. Cứ gõ đi, chuyển cái nơi gõ từ Facebook qua Google đi. Rồi sao nữa? Những ngành nghề không bị ảnh hưởng vì dịch Covid, ví dụ vậy. Gõ đi, cả một bầu trời hiện ra đó. Chúng ta đang sống trong một cái thời đại mà kiến thức và thông tin nó phải gọi là dọn sẵn ra mời chúng ta xơi. Nhưng mà chúng ta lại ngược lại, lúc nào cũng rên rỉ và than vãn. Trời ơi, em không biết học ở đâu, em không biết như thế nào, ABC. Please, đó chỉ là sự phân bua thôi các bạn ơi. Đó chỉ là sự phân bua thôi. Nếu muốn thì sẽ có cách, không muốn thì sẽ có cớ. Thế thôi. Và chúng ta sẽ bắt đầu bằng cái điều cơ bản nhất là bạn đang nghĩ gì, đúng không? Hãy viết trên Google đi, đừng viết trên Facebook. Vậy thôi.
Không phải là 100% mà có câu trả lời đâu, nhưng bạn sẽ thấy một cái tỷ lệ cực cao là bạn sẽ có câu trả lời. Thậm chí học cách chế tạo xe hơi, học cách sửa máy bay cũng có đó. Đương nhiên là gõ bằng tiếng Anh sẽ có nha. Còn nếu bạn gõ bằng tiếng Việt thì tôi nghĩ là rất nhiều vấn đề, có thể là 90% là có câu trả lời đó. Thì ăn thua ở bạn thôi, bạn có muốn hay không. Muốn thì sẽ tìm cách, không muốn thì sẽ tìm cớ, chấm hết. Rồi, như vậy là các bạn đã vừa nghe xong 3 cái bài học với cá nhân tôi. Tuy là đơn giản nhưng mà nó rất sâu các bạn. Và khi mà tôi nhận thức sâu sắc 3 cái bài học này á, một điều rất là chắc chắn là tôi sống rất khác so với trước khi mà tôi nhận thức. Bằng cách nào đó cuộc đời đưa đẩy tôi và cho tôi biết được những điều này. Tôi chỉ có thể nói là tôi biết ơn rất sâu sắc, tại vì nó thay đổi cuộc đời của tôi nhiều lắm các bạn. Nó giúp tôi sống khác đi, ra quyết định khác đi, đối xử khác đi, chia sẻ khác đi nhiều lắm. Và thế thì tôi chỉ mong là, ví dụ cái bài này có 100.000 người theo dõi đi, thì nếu có một số nhỏ xíu, thậm chí là 100 người thấm được 3 cái bài học này một cách cực kỳ sâu sắc, và họ cũng thay đổi được cái cách sống của họ theo hướng tốt hơn, thì tôi sẽ rất vui vì điều đó. Tôi sẽ rất vui. Và đó là tất cả những gì mà tôi mong cầu khi mà tôi giảng cái bài này ha. Thôi thì cuối cùng hết, cảm ơn tất cả quý vị và các bạn đã yêu thương tôi, đã xem những gì mà tôi làm ra, đã đồng hành với tôi trong suốt nhiều năm qua. Tôi rất trân trọng, tôi rất biết ơn những tình cảm của tất cả quý vị và các bạn. Tôi chúc tất cả các bạn nhiều sức khỏe, nhiều niềm vui, nhiều hạnh phúc. Và cái bài này tới bây giờ thì nó cũng hơi dài rồi. Chúng ta chia tay nhau xíu ha. Và hẹn gặp lại các bạn vào tuần sau, cũng 7 giờ tối thứ Bảy trên kênh YouTube của Web 5 Ngày các bạn nha.